Dược phẩm, thực phẩm bổ sung, mỹ phẩm với các vai trò bao gồm phát triển sản phẩm, sản xuất, quản lý dự án và quản lý chung. Sự nghiệp của ông bao gồm thời gian đảm nhiệm vai trò quản lý cấp cao tại công ty dược phẩm lớn nhất trên thế giới GSK, và đặc biệt trong đó có tập đoàn Newzealand. Tập đoàn đã cung cấp sản phẩm cho công ty Newzealand, tiền thân của Colos Việt Nam, và ông đã thành lập công ty đầu tiên của mình để tư vấn và phát triển các dòng sản phẩm cho khách hàng của mình, đó là các hóa chất, và bao gồm có Colos IgGold, nơi đã trở thành giám đốc và cổ đông. Hiện nay ông đang là giám đốc nghiệp sản xuất hợp đồng bổ sung chế độ ăn uống Pharma Newzealand và là người cung cấp phát triển sản phẩm và sản xuất. Đặc biệt, ông đã phục vụ trong ban điều hành của cơ quan chức năng thực phẩm bổ sung Newzealand Newzealand từ năm 2003. Đây chính là vị khách mời vô cùng tuyệt vời đến từ Newzealand, ngài Peter Latter. Và sau đây chúng ta hãy chào đón ông lên sân khấu với một phần thông tin chia sẻ vô cùng giá trị về ưu thế sản phẩm sữa non ạ. Xin mời ngài. That was my favourite mountain. The picture on there was Mount Taranaki where I grew up. Đây là một trong những hình mà tôi rất là thích. So I'm very excited to be here today to do a deep dive into all things colostrum. Hôm nay tôi rất là hào hứng khi mà được có mặt ở đây để chia sẻ chúng ta rất là sâu những điều tôi biết về sữa non. So I think if we could have the slides move along, there's my bio which you've just heard, so we'll skip that one and go to the next one. I'm going to start firstly with a world view of colostrum. So this slide shows the main markets for colostrum in the world. Và bây giờ tôi sẽ bắt đầu bằng cách là chia sẻ để chúng ta anh về sữa non trên thế giới. Và trên màn hình thì chúng ta sẽ nhìn thấy những thị trường chính mà đang tiêu thụ sản phẩm sữa non. It shows that Asia consumes 2 times more than the USA and 3 times more than Europe. Và chúng ta thấy rằng là châu Á thì đang tiêu thụ gấp đôi cái số lượng tiêu thụ của nước Mỹ và thậm chí gấp 3 lần số lượng tiêu thụ của châu Âu. So Vietnam being in Asia, you're in exactly the right place to be working with colostrum. Vì thế cho nên là thị trường Việt Nam chúng ta đang ở châu Á, chúng ta đang ở cái nơi mà thích hợp nhất để có thể bắt đầu kinh doanh các sản phẩm thành phần từ sữa non. And this slide shows that New Zealand is the top colostrum exporter in the world. Và trên slide chúng ta nhìn thấy rằng New Zealand sẽ là một trong những quốc gia hàng đầu để xuất khẩu các sản phẩm sữa non ở trên thế giới. So you are sourcing from the best source in the world. Vì thế cho nên mình đang có nguồn cung cấp sản phẩm trong một trong những nguồn mà tốt nhất trên thế giới. So, why source from New Zealand? Apart from it being the best, why source from New Zealand? Thì cái câu hỏi đặt ra là tại sao chúng ta lại lấy nguồn sản phẩm từ New Zealand? Well, New Zealand has clean air, Và đầu tiên là New Zealand có một cái không khí rất sạch, fresh water, nước sạch, green grass, đồng cỏ xanh mát, lots of green grass. rất là nhiều cỏ xanh. Plus, New Zealand products have evidence-based health claims. Và một điểm còn rất quan trọng nữa là những sản phẩm từ New Zealand thì đã có những bằng chứng về sức khỏe đã được xác nhận. In short, you can trust them. Bằng cách ngắn gọn là chúng ta hoàn toàn có thể tin tưởng về nguồn gốc của sản phẩm từ đây. New Zealand is the 8th largest milk producing country in the world, 3% of global production.
Và New Zealand thì là quốc gia thứ 8 có sản lượng sữa ở trên thế giới và chiếm khoảng 3% tổng sản lượng sản xuất sữa ở trên toàn cầu. But it's 30% of global dairy exports. In other words, most other producers don't export it, they consume it in their own country. Nhưng mà một điều đặc biệt, 20% cái lượng sản phẩm từ sữa xuất khẩu trên thế giới là xuất khẩu từ New Zealand, bởi vì rất là nhiều quốc gia họ sản xuất nhưng mà sử dụng nhiều hơn ở trong nước so với việc đem ra ngoài xuất khẩu. New Zealand has 4.5 million cows, almost as many as the number of people. Và New Zealand thì có khoảng 4,5 triệu con bò và gần như là tương đương với dân số hiện tại của quốc gia này. And I hope you can all come to New Zealand and see some cows grazing in the grass and making milk one day. Và tôi hy vọng rằng tất cả chúng ta sẽ có một cơ hội một ngày nào đấy đến New Zealand và trực tiếp nhìn thấy con bò đang gặm cỏ trên cánh đồng và sản xuất sữa như thế nào. We're very lucky in our beautiful country. We have a natural environment with the sunlight of Spain and the climate of Bordeaux, France. Và chúng tôi là một quốc gia rất là may mắn bởi vì ở đây thì có một cái môi trường tự nhiên, nơi mà ánh sáng thì giống như là Tây Ban Nha và khí hậu thì giống như là Bordeaux vậy. New Zealand uses a seasonal dairy system with open pasture grazing. Và ở New Zealand thì có một cái hệ thống sản xuất sữa theo mùa và có cái đồng cỏ là bò được chăn thả trên đồng cỏ. So the cows walk around in the grass, out on the farms, in the wild, and they're not in sheds like they are in other countries. Và ở đây thì các con bò là được lang thang và gặm cỏ trên cánh đồng chứ không phải được nuôi nhốt ở trong chuồng giống như là một số các quốc gia khác. This creates the best quality milk. Chính vì thế nó sẽ tạo ra một trong những cái sản phẩm sữa mà có chất lượng tốt nhất. Because the cows are grazing outside all year round, the milk is richer in nutrients. Và bởi vì nguyên nhân là đàn bò được ăn cỏ ngoài cánh đồng trong suốt cả một năm cho nên là cái lượng dinh dưỡng ở trong sữa sẽ tốt hơn rất là nhiều. Important nutrients like omega-3, vitamin E, beta-carotene, and conjugated linoleic acid, or CLA. Và một số những cái chất dinh dưỡng chủ yếu có thể kể đến như là omega 3, vitamin E, beta carotene hay là nucleic acid liên hợp. These are some of the famous New Zealand-made colostrum brands up here. Và trên màn hình là một số những cái thương hiệu sữa nổi tiếng tại New Zealand. Of course, this one at the top here is the best. Và đương nhiên là một trong số đó thì như Colos IgGold là một trong những sản phẩm tốt nhất. So now we get into the science. What is colostrum? Vậy thì nếu nói về câu chuyện khoa học thì sữa non là gì? Colostrum is first milk. It's produced by the mammary gland of all mammals after birth. Và sữa non chính là sữa được sản xuất bởi tuyến vú của tất cả các động vật có vú sau khi mà sinh con. This is the perfect food for health. Chính vì thế nó là một cái thức ăn rất hoàn hảo cho sức khỏe của chúng ta. In New Zealand, this is collected only from healthy cows. Và ở New Zealand thì sữa non chỉ được thu hoạch từ những chú bò khỏe mạnh thôi. And it is very rich in antibodies, immunoglobulins, such as IgEs, growth factors, peptides, and bioactive carbohydrates. Và chính vì thế trên đây là cái nguồn mà rất là nhiều kháng thể IgG, những yếu tố tăng trưởng các peptide cũng như là các carbon hydrate của mặt sinh học. We source colostrum from the first 24 hours after birth. Và chúng tôi thì sẽ thu hoạch sữa non chỉ trong vòng có 24 giờ đầu sau khi mà bò mẹ sinh con thôi. And in this graph, this shows the immunoglobulin level of the colostrum over the first 48 hours. You can see how it declines rapidly. Và trên biểu đồ này chúng ta sẽ nhìn thấy rằng là cái lượng IgG trong sữa non trong vòng 48 giờ sau khi bò mẹ sinh thì cái lượng IgG sẽ giảm như thế nào? So if we want the high bioactive level of colostrum, we collect it in this period here. Vì thế cho nên là làm thế nào để đảm bảo được cái lượng IgG thu được nhiều nhất thì chúng ta sẽ thu hoạch trong những cái khoảng giờ đầu sau khi mà bò mẹ sinh. Now these are the major bioactives in the colostrum, and I'll talk you through some of these.
Và đây thì là một số những thành phần hoạt tính sinh học sẽ có ở trong sữa non, và tôi sẽ đi vào một số những thành phần này để giải thích cho quý vị hiểu. Most importantly are the immunoglobulins, such as IgG, which are antibodies. Và quan trọng nhất chính là immunoglobulin hay là IgG mà chúng ta còn gọi là kháng thể. Antibodies are produced by the cow's immune system every time the cow comes into contact with a pathogen or a germ, a bacteria or a virus. Và cái kháng thể này thì sẽ được sản xuất ở trong cái hệ miễn dịch của con bò mỗi khi mà con bò cần phải tiếp xúc với những cái vi khuẩn, những cái virus từ bên ngoài. These antibodies go into the colostrum and they then go protect the calf from these germs. Và những kháng thể trong sữa non thì sẽ giúp bảo vệ con bê con để tránh khỏi các vi khuẩn, các cái tác nhân có hại. But it's not just for the calf. They work for humans, and when we consume colostrum, we also get protection from those germs. Nhưng mà sữa non của bò mẹ thì không chỉ có tác dụng bảo vệ cho bê con mà nó cũng sẽ có tác dụng tương tự cho sức khỏe con người. Khi chúng ta sử dụng thì chúng ta cũng sẽ có những cái hiệu quả bảo vệ tương tự như vậy. Also, colostrum are all of these different growth factors. There's IGF-1 and 2, transforming growth factor, epidermal growth factor, and platelet-derived growth factors. Lots of growth factors. Và ngoài những yếu tố tăng trưởng này thì trong